Hello bạn nha, đang chơi thị trường Outlet. Ok anh em theo trình trị nha. Ngồi của mình đầu trình trị anh em theo đó để làm xuống rồi mình phong cách đấu solo với máy. Ok kết quả thế hai AD nè, ren. Ok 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 ở đây này chủ mana vải thích luôn đó em. Ok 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 nè, để coi chiếu mạng hiện tại là 17%. Ok lên level 4 rồi, nó cũng mới level 3. Trời ơi chiếu mạng kìa, chiếu mạng kìa, chiếu mạng nè, what the fuck, chiếu mạng kìa em, mạng 800. Ok ok chiếu mạng lên. Ok đó chiếu mạng nè. Ok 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 đó chỉ mạng cao mà nè. Ok trong hiện nữ hoàng phú hoa đẹp vãi cứt luôn nè, hay mắt tí nha nè, nó lúc nè. Ok mẹ lên dài hả, tóc chạy rồi chạy dung mục nữa nè, nó xuống đầu ta. Ok bắn thường thôi mà chứ mạng thấm nữa rồi nè, đó nè, đó cũng chết luôn kìa, rồi chết luôn. Ok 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 vợ nè, bắn học bằng chi sắc không chí mạng, tốc đánh chí mạng xuyên dốc. Lại bật phê Moren ạ, Moren ạ, Moren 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 Moren. Vẫn thường thôi em ơi. Moren ạ, Moren Moren Moren. Rồi mới lên được thanh kiếm rồi em ơi. Mô nè, mô nè, mô nè, mô nè. Ok em lên phức hợp kiếm nha. What the fuck, chơi chơi chủ công ty của Moren nè, thẩm Moren Moren Moren. Thẩm phải lạc ở đó nè, kết thúc video sớm nè. Lạc đấy này full đồ giới thiệu cho anh em luôn mà thôi. Ok kết thúc video đây nha anh em. Làm đèn em.